Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của mình. Hôm nay mình sẽ chia sẻ cho mọi người một công thức làm món gà xào lá quế vừa chuẩn vị nè, lại vừa ngon mà đảm bảo là nhanh chóng luôn nha. Món này á, là chắc chắn mọi người đều thích mê luôn á. Không để mọi người chờ lâu nữa, bây giờ cùng vào bếp cùng mình thôi nha. Nguyên liệu chính hôm nay của mình gồm có 1 kg đùi gà. Ngoài ra là gia vị còn có dầu ăn, đường, hạt nêm, bột ngọt, lá quế. Lá quế này mọi người chuẩn bị lá quế tươi cho mình nha. Tỏi, ớt sừng, sả, nước mắm, tiêu. Bây giờ thì cùng mình làm thôi nha mọi người. Bây giờ thì sẽ đến phần sơ chế nguyên liệu, thì mình sẽ rửa gà trước luôn nha mọi người. Gà thì mình sẽ rửa cùng với muối và là rượu nấu ăn á, để khử mùi tanh rồi mùi hôi cũng như là máu của gà ha. Pha đều nha mọi người. Để nó khử cái mùi hôi của gà đi. Sau đó bây giờ mình sẽ rửa lại bằng nước sạch. Sau khi mà rửa sạch gà xong thì bây giờ mình sẽ đến giai đoạn là rút xương nha mọi người. Đùi mọi người có thể mua là rút xương sẵn. Vì đùi này mình mua nguyên đùi, mình chưa có rút xương á, thì bây giờ mình sẽ lọc xương ra luôn ha. Sau khi mà mình lọc xương gà thì bây giờ mình sẽ bắt đầu cắt gà nha mọi người. Gà mọi người cắt cho mình cắt khúc tầm cách nhau 2 cm đi. Chứ mọi người đừng có cắt quá nhỏ nha. Bởi vì khi mà mình xào lên á, thịt gà mình nó sẽ săn, nó sẽ teo lại, thì nó sẽ bị nhỏ, nó ăn nó sẽ không ngon. Miếng gà mọi người nhớ cắt cho mình là khoảng 2 cm nha mọi người. Khúc to như vậy nè. Bây giờ thì mình sẽ bắt đầu cắt sả, hành, tỏi cũng như là ớt nha mọi người. Băm hành, tỏi, sả để mình có thể phi thơm để xào gà nha mọi người. Tiếp đến là mình sẽ cắt tỏi nha mọi người. Sau khi mà mình cắt tỏi và sả thì bây giờ mình sẽ cho vào máy xay và mình sẽ xay nhỏ nha. Nếu mà ai mà không có máy xay hoặc là không thích sử dụng máy xay thì mọi người có thể bằm nhỏ cũng được nha mọi người. Bây giờ mình sẽ cho sả vào. Sau khi mà mình đã xay nhuyễn sả như vậy rồi thì bây giờ mình sẽ đổ ra chén nha mọi người. Mọi người xay nhuyễn hoặc là băm vừa phải thôi nha, đừng có quá nhỏ nha. Tỏi mọi người cũng vậy nha mọi người. Tỏi mọi người cũng bằm nhỏ hoặc là xay cho mình nha. Ok, mình sẽ xay tỏi vừa như vậy thôi nha, là xong rồi nha mọi người. Bây giờ là đến bước cực kỳ quan trọng, đó là pha nước sốt. Thì mình sẽ chuẩn bị pha nước sốt vào một cái chén như vậy để cho nó đậm vị và đều vị hơn, để khi mà mình nêm nếm gia vị nó sẽ chuẩn vị hơn nha mọi người. Thì ở đây mình đã chuẩn bị sẵn ở trong những cái chén nhỏ, đó là nước mắm. Nước mắm này thì mình cho vào đây là 6 muỗng canh nước mắm. Bởi vì đây là công thức dành cho 1 kg đùi gà nha mọi người, thì mình sẽ chuẩn bị những cái gia vị này chuẩn với lại 1 kg đùi gà. Thì đây là 6 muỗng canh nước mắm, 4 muỗng canh hạt nêm, 2 muỗng cà phê bột ngọt nha mọi người, nửa muỗng tiêu, và cuối cùng ở đây là 4 muỗng canh đường. Thì bây giờ mình sẽ bắt đầu pha nước sốt nha. Mọi người cho vào đây là 6 muỗng canh nước mắm nè. Tiếp tục là tới 4 muỗng canh đường nha mọi người. Hạt nêm, bột ngọt, và cuối cùng là tiêu luôn nha. Khuấy cho tan đường luôn nha mọi người. Sau khi mà đã chuẩn bị tất cả các nguyên liệu và làm xong nước sốt thì bây giờ mình sẽ đến công đoạn là xào gà luôn nha mọi người. Mình sẽ cho vào đây dầu ăn. Mọi người có thể cho nhiều thêm một xíu nha.
Sau khi mà dầu sôi rồi thì bây giờ mình sẽ cho tỏi và sả vào luôn nha mọi người. Mọi người đảo đều lên. Sau khi mà mình thấy sả cũng như là tỏi nó bắt đầu vàng rồi á thì mình sẽ cho gà vào xào luôn nha mọi người. Mọi người lưu ý cho mình là xào nhanh tay, đều tay, xào khoảng từ 5 tới 8 phút để cho gà nó bắt đầu nó mềm, nó có màu vàng đều á, không còn cái nước nữa thì gà nó mới mềm. Sau khi mà mọi người thấy gà bắt đầu là nó vàng vàng đều và nó săn lại như vậy nha mọi người làm cho đều, chờ cho gà nó vàng, nó cháy cạnh vậy luôn nè nha mọi người. Đó, mọi người trải đều phần nước sốt ra cho mình. Sau đó mọi người cho một chén nước lọc vào đây. Và bây giờ mình sẽ chờ cho cái phần sốt của mình nó sệt lại và nó thấm đều vào trong miếng gà nha mọi người. Sau khi mà nước sốt nó sệt lại như vậy nha mọi người, và gà nó đã cháy cạnh như vậy thì mình sẽ cho lá quế vào. Lưu ý cho mọi người là khi nào mà nó hoàn thành gần xong thì mọi người mới cho lá quế vào nha. Chứ không làm mọi người cho vào lâu thì lá quế nó sẽ bị úng và nó sẽ mất cái độ tươi và cũng như cái độ thơm ngon của cái mùi lá quế nha mọi người. Bây giờ mình sẽ cho lá quế vào và mình đảo trong vòng 30 giây tới 1 phút thôi. Mình sẽ đảo đều lên. Và sau đó là mình sẽ tắt bếp nha mọi người. Như vậy thì lá quế nó vẫn sẽ giữ được cái mùi thơm của nó mà cũng sẽ không bị úng, mà vẫn tươi xanh nha. Đó, bây giờ mọi người sẽ đảo lên như vậy, đảo đều lên vậy thôi. Vậy là món gà xào lá quế của mình đã hoàn thành rồi. Bây giờ mình sẽ nếm thử và review cho mọi người xem nha. Cái gà của mình nó không có bị khô đâu nha mọi người, nó rất mềm luôn nha. Hồi nãy cái công thức mà nước sốt mà mình pha hồi nãy cho mọi người á là nước sốt chuẩn vị, cho nên là mọi người không cần nêm thêm gì nữa và nó sẽ đều vị với cái gà này nha mọi người. Món này vừa đầy đủ dưỡng chất mà mọi người có thể đổi khẩu vị và gia đình có thể ăn cùng nhau nữa nha mọi người. Mọi người xem hết clip và làm theo công thức của mình nha. Nếu mọi người thành công thì nhớ comment cho mình biết nữa nha mọi người. Ok, clip đến đây cũng đã hết. Bye bye và hẹn gặp lại mọi người vào những video tiếp theo.